Nếu bạn là dân văn phòng ở Việt Nam, chắc chắn bạn sẽ thấy cảnh này thật quen thuộc. 12 giờ trưa, đồng hồ vừa điểm, bụng bắt đầu réo. Nhưng thay vì đứng dậy, bạn vẫn ngồi nguyên tại chiếc bàn làm việc của mình. Một tay mở hộp cơm, tay còn lại vẫn đặt lên con chuột, mắt thì dán chặt vào màn hình. Tin nhắn vẫn trả lời, email vẫn đọc, deadline vẫn đè lên đầu. Hoặc đôi khi bạn giải trí bằng cách xem phim, lướt mạng. Vừa ăn vừa làm vừa chơi vừa nghĩ và trong đầu tự nhủ, mình đang tối ưu được thời gian. Nhưng ở Pháp nếu bạn làm điều đó, rất có thể bạn sẽ bị nhắc nhở. Thậm chí ở nhiều nơi, bạn không được phép làm như vậy. Ăn trưa tại bàn làm việc, một hành động tưởng như rất bình thường lại bị hạn chế, thậm chí là bị cấm trong nhiều môi trường công sở tại Pháp. Nghe qua thì quá vô lý, ăn trưa thôi mà, có gì mà nghiêm trọng đến mức phải cấm. Ở nhiều nơi trên thế giới, bữa trưa chính là một khoảng nghỉ. Nó giống như nút tạm dừng để bạn nạp năng lượng rồi quay lại làm việc càng nhanh càng tốt. Ăn càng nhanh càng tốt, ăn xong càng sớm càng tốt để còn quay lại với guồng quay công việc. Nhưng ở Pháp thì họ không có tư duy như vậy. Bữa trưa ở Pháp không phải là khoảng thời gian bị mất đi mà là một phần của cuộc sống cần được tận hưởng. Người Pháp sẵn sàng dành ra 45 phút, 1 tiếng, thậm chí hơn để ăn trưa một cách đàng hoàng. Họ rời khỏi bàn làm việc, bước ra ngoài, vào quán ăn, ngồi xuống, gọi món, nói chuyện và ăn một cách chậm rãi. Nếu bạn nhìn từ bên ngoài, bạn sẽ có cảm giác họ đang đi chơi giữa giờ làm việc. Nhưng thực ra họ đang làm một việc rất quan trọng, họ đang sống. Và khi bạn hiểu rằng người Pháp coi bữa trưa là một phần của cuộc sống, chứ không phải là phần bị hy sinh cho công việc, bạn sẽ bắt đầu hiểu vì sao họ không thích, thậm chí là không cho phép việc ăn tại bàn làm việc. Ăn ở bàn tại Pháp được định nghĩa có nghĩa là bạn chưa từng nghỉ trưa. Đây là điểm mấu chốt và cũng là điều mà rất nhiều người hiểu sai. Bạn nghĩ rằng mình đang nghỉ trưa, nhưng nếu bạn vẫn ngồi tại bàn làm việc, mắt vẫn nhìn vào màn hình, đầu óc đôi khi vẫn nghĩ về công việc, thì thực ra bạn chưa hề nghỉ. Não bộ con người không phải là một cỗ máy có thể chạy liên tục mà không cần dừng. Sau vài tiếng tập trung, não bắt đầu mệt, khả năng xử lý thông tin giảm đi, sự sáng tạo giảm xuống và nguy cơ sai sót tăng lên. Lúc này điều mà não bộ cần không phải là ăn nhanh cho xong mà là một khoảng nghỉ thực sự. Một khoảng nghỉ mà trong đó bạn tách biệt hoàn toàn khỏi công việc, không email, không màn hình, không deadline, không những thứ xàm xí. Nhưng nếu bạn ăn ngay tại bàn thì mọi thứ vẫn ở đó, màn hình vẫn sáng, thông báo vẫn nhảy, công việc vẫn bủa vây. Bạn chỉ đang ở trạng thái đổi từ làm việc sang vừa ăn vừa làm hoặc vừa ăn vừa chơi. Và như vậy não của bạn không hề được nghỉ, nó vẫn bị căng thẳng, nó vẫn phải xử lý thông tin và vẫn phải duy trì sự tập trung. Ngay cả việc xem phim vẫn phải tập trung cơ mà. Kết quả là gì? Buổi chiều bạn sẽ thấy mình đuối hơn, dễ mất tập trung hơn và kém hiệu quả hơn. Bạn có thể ngồi lâu hơn, làm việc nhiều hơn nhưng chất lượng công việc lại đi xuống. Người Pháp không chấp nhận điều đó. Họ hiểu rằng nếu muốn làm việc tốt, bạn phải nghỉ ngơi đúng nghĩa. Và để nghỉ đúng nghĩa, bạn phải rời khỏi nơi làm việc, chứ không được ăn ở trên bàn làm việc. Một vấn đề khác âm thầm hơn nhưng cũng không kém phần nguy hiểm của việc ăn tại bàn làm việc vào buổi trưa, đó là stress, căng thẳng. Khi bạn ngồi ăn tại bàn làm việc, bạn ở trong cùng một môi trường, màn hình máy tính vẫn ở trước mặt, ánh sáng xanh vẫn chiếu vào mắt và các yếu tố gây áp lực vẫn hiện diện xung quanh bạn. Cơ thể bạn không có cơ hội chuyển sang trạng thái thư giãn, nó vẫn duy trì trạng thái căng thẳng, khiến bạn luôn trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Điều đáng nói là bạn thường không nhận ra điều này. Bạn nghĩ rằng mình đang nghỉ, nhưng thực ra cơ thể của bạn vẫn đang căng thẳng. Dần dần sự tích tụ này khiến bạn mệt mỏi, và mệt mỏi kéo dài, dễ cáu gắt, khó ngủ và giảm khả năng sáng tạo. Bạn sẽ thấy mình hết pin nhanh hơn mỗi ngày, dù bạn vẫn làm việc như cũ. Người Pháp không muốn điều đó xảy ra, họ chủ động tạo ra một khoảng cách rõ ràng giữa công việc và nghỉ ngơi để cơ thể có cơ hội reset. Cái việc ăn uống cũng không chỉ là đưa thức ăn vào cơ thể, nó là một quá trình phức tạp cần sự phối hợp của nhiều hệ thống trong cơ thể, đặc biệt là hệ thần kinh. Khi bạn ăn trong trạng thái thư giãn, cơ thể chuyển sang chế độ nghỉ và tiêu hóa. Dạ dày hoạt động hiệu quả hơn, enzyme được tiết ra đúng cách và quá trình hấp thụ diễn ra thuận lợi. Nhưng khi bạn ăn trong trạng thái căng thẳng hoặc quá tập trung, cơ thể lại ở chế độ chiến đấu, máu được ưu tiên cho cơ bắp và não thay vì hệ tiêu hóa. Kết quả là bạn dễ gặp những vấn đề như là đầy bụng, khó tiêu hoặc cảm giác nặng nề sau bữa ăn. Bạn có thể nghĩ rằng đó là do đồ ăn không hợp, nhưng rất có thể nguyên nhân nằm ở cách bạn ăn. Ăn nhanh, ăn vội, ăn trong khi đầu óc đang bận rộn, tất cả những điều đó khiến hệ tiêu hóa phải làm việc trong điều kiện không thuận lợi. Đến đây thì gần như ai cũng hiểu rồi. Ăn trưa tại bàn làm việc là không tốt, nhưng vẫn còn một câu hỏi rất đời thường. Nếu đã biết là không tốt thì tại sao không khuyên thôi, mà ở Pháp tại sao người ta phải cấm? Người Pháp hiểu rất rõ điều này. Họ hiểu rằng nếu chỉ dừng ở mức khuyến khích nghỉ ngơi hoặc là khuyên thì phần lớn mọi người sẽ không nghe theo và sẽ không nghỉ. Vì áp lực công việc luôn mạnh hơn ý thức cá nhân. Nên họ không dừng ở mức khuyến khích, họ tạo ra quy định.
Nhưng cần hiểu đúng một điều rất quan trọng, Pháp không có kiểu cấm theo nghĩa cực đoan. Không có chuyện có người đi kiểm tra xem có ai đang ăn cơm tại bàn không rồi phạt tiền tại chỗ. Thứ họ có là một hệ thống luật lao động và quy định về an toàn vệ sinh rất rõ. Theo quy định, người lao động không được ăn tại nơi làm việc nếu khu vực đó không đủ điều kiện đảm bảo vệ sinh. Mà bàn làm việc nơi có máy tính, dây điện, giấy tờ về bản chất không phải là nơi dành cho ăn uống. Điều đó dẫn đến một hệ quả rất thú vị, trách nhiệm không nằm ở người lao động, tức là cái người ăn, mà nằm ở doanh nghiệp, người quản lý người ăn kia. Nếu công ty không bố trí khu vực ăn riêng, vẫn để nhân viên ăn ngay tại bàn, thì khi bị kiểm tra, công ty mới là bên có thể bị nhắc nhở hoặc xử lý. Tức là luật không nhằm bắt lỗi nhân viên mà nhằm buộc doanh nghiệp, buộc công ty phải tạo điều kiện cho nhân viên nghỉ ngơi đúng nghĩa. Bên cạnh đó, luật lao động Pháp cũng quy định rằng khi làm việc liên tục quá một khoảng thời gian nhất định, người lao động phải được nghỉ. Khoảng nghỉ này không chỉ là hình thức mà phải là nghỉ thực sự, tức là tách khỏi môi trường làm việc. Chính vì vậy, nhiều công ty ở Pháp đưa ra quy định nội bộ rất rõ ràng, nhân viên không được ăn tại bàn, phải sử dụng khu vực ăn uống riêng hoặc rời khỏi không gian làm việc trong giờ nghỉ trưa. Nghe thì giống như cấm, nhưng thực chất là một cách tổ chức lại việc nghỉ ngơi cho đúng nghĩa. Thế thì nếu mà ai cố tình ăn tại bàn có bị phạt hay không? Thực tế là rất hiếm khi có kiểu phạt trực tiếp từng cá nhân. Văn hóa Pháp không vận hành theo kiểu bắt quả tang rồi phạt ngay. Nếu có vấn đề, thường là thanh tra lao động sẽ kiểm tra điều kiện làm việc của cả công ty. Nếu phát hiện môi trường không đạt tiêu chuẩn, ví dụ không có khu ăn uống riêng, thì doanh nghiệp sẽ bị nhắc nhở hoặc xử lý. Tức là cái trọng tâm của vấn đề luôn là hệ thống, luôn là công ty chứ không phải là cá nhân. Nhưng cũng có một chi tiết thú vị như thế này. Đó là trong thời kỳ Covid-19, khi dịch bùng lên để tránh tụ tập đông người trong căng tin, chính phủ Pháp đã tạm thời cho phép nhân viên ăn ngay tại bàn làm việc. Nó cho thấy một điều rất rõ ràng, bình thường là không khuyến khích, thậm chí bị hạn chế, còn bị cấm nữa. Chỉ khi có tình huống đặc biệt thì họ mới nới lỏng. Điều đó chứng tỏ quy định này không phải là ngẫu nhiên mà là một phần của triết lý làm việc nước Pháp. Nói chung thì người Pháp không tin vào việc để mỗi người tự quyết định việc nghỉ ngơi, vì họ biết trong môi trường áp lực, con người sẽ luôn chọn việc làm thêm thay vì nghỉ ngơi. Nên họ tạo ra một hàng rào mềm, không phải để kiểm soát bạn mà để bảo vệ bạn khỏi chính thói quen của mình. Và cái hay nằm ở chỗ, họ chấp nhận để bạn mất đi trong một tiếng nghỉ trưa, nhưng đổi lại để có một bạn trong buổi chiều làm việc tỉnh táo hơn, hiệu quả hơn và ít stress hơn. Nhìn ngắn hạn thì có vẻ như họ làm ít hơn, nhưng nhìn dài hạn hình như họ đang làm việc thông minh hơn. Đây là một triết lý rất đáng để suy nghĩ. Tóm tắt lại như thế này, người Pháp không cố gắng làm nhiều việc hơn, họ cố gắng sống tốt hơn và chill hơn. Họ hiểu rằng hiệu suất không đến từ việc nhồi nhét thêm thời gian làm việc, mà đến từ việc sử dụng năng lượng và sức người một cách thông minh. Một bữa trưa đúng nghĩa được đi ra ngoài không chỉ giúp bạn no bụng, nó giúp bạn nghỉ ngơi, giúp não bạn reset, giúp cơ thể bạn phục hồi, giúp tinh thần bạn nhẹ nhõm hơn. Và đôi khi chỉ cần đứng dậy khỏi bàn làm việc trong khoảng 30 phút thì bạn đã thay đổi cả buổi chiều của mình. Còn bạn có hay ăn ở bàn làm việc hay là đi ra ngoài ăn hay là như thế nào? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.